Sơn Ca, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang. Em rất vui lại được đồng hành cùng quý phụ huynh trong việc chăm sóc giáo dục trẻ tại nhà. Hôm nay em sẽ cùng quý phụ huynh hướng dẫn trẻ trong lĩnh vực phát triển nhận thức với đề tài bé tìm hiểu và khám phá máy bay và máy bay trực thăng. Thông qua hoạt động này, trẻ sẽ biết tên gọi, các bộ phận, công dụng và tác dụng của từng loại máy bay. Em cũng có một câu đố rất là hay, xin mời quý phụ huynh và các bé lắng nghe. Không phải là chim mà bay trên trời, chở được nhiều người đi khắp mọi nơi. Phụ huynh hãy cho trẻ trả lời câu đố của em nhé. Câu đố nói về máy bay. Xin mời quý phụ huynh và các bé tìm hiểu bài học với em nhé. Đây là bức tranh máy bay. Phụ huynh hãy cho trẻ đọc chữ dưới tranh. Máy bay, máy bay, máy bay. Phụ huynh hãy cho trẻ quan sát bức tranh máy bay và hỏi trẻ máy bay gồm có những bộ phận nào. Phụ huynh hãy để cho trẻ trả lời theo suy nghĩ của trẻ. Sau đó phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe máy bay gồm có đầu máy bay, thân máy bay, đuôi máy bay, cánh máy bay và có bánh xe. Phụ huynh hãy hỏi trẻ vì sao máy bay bay được. Máy bay bay được là do người điều khiển máy bay và máy bay có động cơ. Người lái máy bay người ta thường gọi là phi công đấy. Trong chuyến bay thường có 2 người lái, một cơ trưởng và một cơ phó. Trong thân máy bay thì có ghế cho hành khách ngồi và có tiếp viên hàng không. Tiếp viên hàng không giúp đỡ hành khách khi đi máy bay, vì máy bay là phương tiện đi xa nên rất lâu. Tiếp viên sẽ giúp cho khách ăn, uống và những việc cần thiết, vì trên máy bay quý khách sẽ không được tự ý đi lại. Phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe khi máy bay chuẩn bị cất cánh sẽ được tiếp viên nhắc nhở là phải thắt dây an toàn, tắt điện thoại di động để đảm bảo an toàn cho chuyến bay. Các con đã quan sát bên trong máy bay, vậy bên ngoài thân máy bay có gì? Phụ huynh hãy cho trẻ quan sát và hỏi trẻ nhé. Bên ngoài thân máy bay thì còn có cánh máy bay, đuôi máy bay và có bánh xe. Phụ huynh hãy hỏi trẻ, thế cánh máy bay có tác dụng gì? Hãy cho trẻ suy nghĩ và trả lời. Sau đó phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe cánh máy bay gồm có 2 cánh, có tác dụng giữ cho các bộ phận máy bay không bị rời ra khi ở trên không trung. Phụ huynh hãy hỏi trẻ, thế đuôi máy bay các con có biết tác dụng gì không? Phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe, đuôi máy bay có chức năng định hướng và giữ cho thân máy bay ổn định theo chuyển động về phía trước. Còn bánh xe thì để làm gì? Phụ huynh có thể cho trẻ suy nghĩ và trả lời theo ý nghĩ của trẻ. Phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe, bánh xe nằm ở phía dưới thân máy bay, có các bánh xe để giúp máy bay cất cánh và hạ cánh trên đường bay. Phụ huynh có thể hỏi trẻ, thế các con có biết máy bay là phương tiện giao thông đường gì không? Máy bay là phương tiện giao thông đường hàng không. Phía dưới thân máy bay có bánh xe để giúp máy bay cất cánh và hạ cánh trên đường bay. Máy bay là phương tiện nhanh nhất dùng để chở người và hàng hóa từ nơi này đến nơi khác bằng cách bay trên bầu trời. Chúng ta vừa cho trẻ quan sát máy bay rồi. Có một bức tranh máy bay trực thăng. Phụ huynh hãy cho trẻ quan sát máy bay trực thăng. Cho trẻ đọc từ dưới tranh 2 đến 3 lần. Máy bay trực thăng. Máy bay trực thăng gồm có đầu máy bay, cánh máy bay,
và đuôi máy bay trực thăng. Phụ huynh hãy hỏi trẻ đặc điểm của máy bay trực thăng là gì? Phụ huynh có thể cho trẻ suy nghĩ và trả lời. Máy bay trực thăng bay nhanh, thân thì nhỏ, bay thẳng. Vì sao máy bay bay được nào? Máy bay bay được là nhờ máy bay cũng có động cơ và có người lái máy bay. Có hai chú phi công lái máy bay đấy. Phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe, máy bay trực thăng có tác dụng là để chở khách đi tham quan, dùng để trong chiến đấu, cứu nạn, cứu hộ, giúp đỡ mọi người khi gặp khó khăn. Máy bay trực thăng cũng bay trên bầu trời. Máy bay trực thăng cũng là phương tiện giao thông đường hàng không. Phụ huynh hãy nói cho trẻ nghe, máy bay trực thăng là phương tiện giao thông đường hàng không. Máy bay trực thăng dùng cánh quạt để trực tiếp bay lên và hạ cánh. Máy bay trực thăng thường dùng trong quân đội để cứu hộ, cứu nạn. Máy bay trực thăng thì có thể bay lên thẳng và xuống thẳng, có thể hạ cánh mà không cần sân bay. Mình hãy hỏi trẻ một số câu hỏi để trẻ khắc sâu hơn bài học. Đây là một số gợi ý câu hỏi, phụ huynh hãy hỏi trẻ nhé. Máy bay là phương tiện giao thông đường gì? A. Đường bộ. B. Đường hàng không. Các con hãy suy nghĩ và trả lời cho đúng nhé. 5 giây suy nghĩ bắt đầu. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ rồi. Con đã có đáp án chưa? Đáp án B là đáp án chính xác. Đường hàng không. Bánh xe của máy bay dùng để làm gì? A. Giúp máy bay di chuyển. B. Giúp máy bay di chuyển trên đường băng, giúp máy bay hạ cánh và cất cánh. Các con hãy suy nghĩ cho thật kỹ và tìm đáp án cho đúng nhé. 5 giây bắt đầu. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ rồi. Con đã tìm được đáp án chưa? Chúc mừng bạn nào có đáp án B giống cô nhé. Giúp máy bay di chuyển trên đường băng, giúp máy bay hạ cánh và cất cánh. Vì sao máy bay và máy bay trực thăng bay được? A. Có động cơ và người lái máy bay. Vì có cánh. Con hãy suy nghĩ và chọn đáp án cho chính xác nào. 5 giây suy nghĩ bắt đầu. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ rồi. Đáp án A. Có động cơ và người lái máy bay. Chúc mừng bạn nào có đáp án giống cô nhé. Máy bay và máy bay trực thăng là phương tiện nào dùng quạt để cất cánh và hạ cánh? Máy bay trực thăng. B. Máy bay. Các con hãy suy nghĩ cho thật kỹ và trả lời nhé. 5 giây suy nghĩ bắt đầu. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ rồi. Đáp án A là đáp án chính xác. Máy bay trực thăng dùng quạt để cất cánh và hạ cánh nhé các con. Em vừa chia sẻ cùng quý phụ huynh hướng dẫn trẻ tìm hiểu một số phương tiện giao thông đường hàng không. Ngoài máy bay và máy bay trực thăng, phụ huynh hãy hỏi trẻ con còn biết phương tiện giao thông đường hàng không nào nữa. Phụ huynh hãy cho trẻ suy nghĩ và trả lời. Phụ huynh hãy nói cho trẻ biết còn có khinh khí cầu, máy bay chiến đấu, máy bay phản lực, máy bay chở hàng, máy bay nhỏ. Phụ huynh hãy giáo dục trẻ khi tham gia giao thông phải tuân thủ luật giao thông nhé. Khi trẻ ở nhà, phụ huynh hãy quan tâm đến trẻ bằng cách phụ huynh hãy cho trẻ xem đầy đủ các video các cô chia sẻ, cho trẻ ăn uống đầy đủ các chất dinh dưỡng, vệ sinh cơ thể sạch sẽ, uống đủ nước, giúp cho trẻ được một cơ thể khỏe mạnh, phòng chống lại một số vi khuẩn gây bệnh. Xin cảm ơn quý phụ huynh và các bé đã cùng lắng nghe em chia sẻ. Xin kính chúc quý phụ huynh nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.